Chào các bạn. Ở video trước chúng ta đã được xem và tìm hiểu toàn bộ tổng thể nội dung ý nghĩa nhân văn của ngôi chùa lớn nhất thế giới, chùa Tam Trúc. Những thông điệp mà ngôi chùa này muốn gửi tới du khách thập phương đó là vườn kinh lớn nhất thế giới, nơi có những cột kinh cao 15 mét bằng đá xanh nguyên khối, nặng 200 tấn. Điện Thế Âm, nơi thờ pho tượng Quán Thế Âm Bồ Tát nặng 100 tấn. Bên trong Điện Thế Âm là 4 bức phù điêu bằng đá núi lửa khổng lồ bao phủ toàn bộ bức tường nói về sự tích Quán Thế Âm Bồ Tát. Còn trong video tiếp theo này, chúng ta sẽ tìm hiểu cụ thể về công trình tiếp theo, đó là Điện Pháp Chủ, hay còn gọi là Điện Giáo Chủ. Vì nơi đây thờ Đức Giáo Chủ Thích Ca Mâu Ni Phật. Và bây giờ chúng ta cùng xem video. Sau khi chúng ta qua cổng Tam Quan Nội, quảng trường cột kinh và đi tham quan xong Điện Thế Âm, chúng ta tiếp tục đi lên theo hành lang để tham quan Điện Giáo Chủ. Điện Giáo Chủ có 2 tầng, mái đao cong, được thiết kế theo lối kiến trúc của những ngôi chùa đặc trưng Việt Nam xưa, và nó được xây dựng theo kết cấu cột dầm xà, mái cong bằng bê tông cốt thép, sơn giả gỗ với chiều cao 31,5 m. Diện tích sàn là 3.000 m². Điện Pháp Chủ thờ một pho tượng Giáo Chủ Thích Ca Mâu Ni Phật bằng đồng nguyên khối. Pho tượng này nặng 150 tấn, do các nghệ nhân Việt Nam chế tác, một kỷ lục đã được xác lập. Pho tượng bằng đồng lớn nhất thế giới. Bên trong trên tường có 10.000 bức phù điêu lớn nhỏ tái hiện cuộc đời tu hành thành đạo của Đức Phật từ khi Ngài đản sinh, tu hành thành đạo, Ngài thuyết pháp rồi cho đến khi Ngài nhập Niết Bàn, do các nghệ nhân người Indonesia chế tác bằng đá núi lửa ở Indonesia đưa sang. Khi đến Điện Giáo Chủ, người ta gọi đây là con đường thành đạo. Tại sao vậy? Vì khi đến đây chúng ta sẽ hiểu được cả cuộc đời tu hành và thành đạo của Đức Phật, và như thế chính chúng ta sẽ được giác ngộ. Và đến đây chúng ta sẽ hiểu về một vị Phật lịch sử, điều mà chắc chắn không phải ai cũng am tường. Điểm nhấn đặc biệt của Điện Giáo Chủ là 4 bức phù điêu khổng lồ bằng đá núi lửa bao phủ toàn bộ 4 bức tường nói về cuộc đời của Đức Phật từ khi Ngài đản sinh đến khi Ngài nhập Niết Bàn. 4 bức phù điêu đó có tên là Phật đản sinh, Phật thành đạo, Phật thuyết pháp và Phật nhập Niết Bàn. Khi ngắm nhìn những bức phù điêu này, chúng ta cảm nhận được như Đức Phật đã hiển linh hòa quyện với cảnh vật nơi đây, gắn liền với hồn thiêng của sông núi nơi này. Nơi đây là một kho tàng nghệ thuật với những câu chuyện về cuộc đời tu hành và thành đạo của Đức Phật cứu độ chúng sinh. Tìm hiểu về 4 bức phù điêu bằng đá núi lửa do các nghệ nhân Indonesia chế tác. Bức phù điêu đầu tiên có tên là Phật đản sinh. Tương truyền rằng lúc ấy Hoàng hậu Maja đêm nằm mơ thấy voi trắng 6 ngà bay xuống khai hông, nên sau đó bà mang thai. Khi đi về nhà mẹ, trên đường thấy vườn hoa lâm tỷ ni tươi đẹp. Hoàng hậu Maja nhìn thấy nhánh hoa vô ưu mới nở, vừa thơm vừa đẹp, và với tay bên phải để hái hoa, thì thái tử bỗng đâu trong hông phải của bà chui ra. Khi đó bỗng nhiên từ dưới đất mọc lên một đóa sen thất bảo lớn như bánh xe mà đỡ cho Ngài. Thái tử vừa đản sinh thì bước đi 7 bước, mỗi bước có một đóa sen đỡ dưới chân. Một tay Ngài chỉ lên trời, tay trái chỉ xuống đất mà kệ rằng: Thiên thượng thiên hạ, duy ngã độc tôn, vô lượng sinh tử,
Ư kim tận hỷ, có nghĩa là trên trời dưới trời, chỉ có ta là quý nhất. Kiếp này là kiếp cuối cùng của ta, vì không còn sinh tử nữa. Chữ ta ở đây là chân nhã, tức là Phật tính, là tính thấy biết. Trên trời dưới đất chỉ có Phật tính là quý giá nhất mà thôi. Đó cũng là chủ đề của bức tranh thứ nhất. Bức tranh thứ hai có tên là Phật thành đạo. Tương truyền, sau khi Thái tử đản sinh, Ngài học đâu biết đó, văn võ song toàn. Ngài nhận thấy người giàu hay nghèo, từ vua cho đến thường dân, ai ai cũng phải chịu khổ, cũng phải chịu sự chi phối của vô thường. Ngài quyết định từ bỏ địa vị cao quý là thái tử của một quốc gia để ra đi tìm đạo. Trên con đường đi, Ngài đã chịu biết bao nhiêu khổ ải. Thậm chí mỗi ngày Ngài chỉ ăn một hạt vừng, uống một ly nước. Rồi sau khi thọ bát cháo sữa của một thôn nữ Suta cúng dường, rồi Ngài đi đến gốc cây Bồ đề và thề rằng: nếu ta ngồi đây mà không chứng được đạo quả, thì dù thịt nát xương tan, ta quyết không đứng dậy. Thái tử nhập định dưới gốc cây Bồ đề qua 49 ngày nhập định. Khi sao mai thức dậy phía trời đông, Ngài đã thành Phật. Trong suốt 49 ngày đêm đó, Ngài phải chiến đấu với bao nhiêu phiền não, với bọn ma vương đến để quấy nhiễu hãm hại. Sau khi chứng quả thành đạo, hạng trời, quỷ thần, rồng, dạ xoa, la sát vây xung quanh tán thác công đức của Ngài. Các loài chim ca hót líu lo, hoa đua nở, hương thơm cả một vùng. Bức phù điêu thứ ba có tên là Phật thuyết pháp. Đức Phật vì lòng từ bi vô bờ bến đối với chúng sinh mà Ngài đã xuất gia tìm đạo. Bởi thế cho nên sau khi giác ngộ, Ngài nghĩ đến sứ mệnh cao cả là thay thế chư Phật đời trước, tức là A Di Đà Phật, thuyết pháp cứu độ chúng sinh. Bức phù điêu cuối cùng có tên là Phật nhập Niết Bàn. Chuyện kể rằng ngày rằm tháng 2 năm 544 trước công nguyên, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã nhập Niết Bàn. Ngay lúc ấy, mặt đất rung động mạnh, trời, người, muôn vật đều khủng khiếp kinh hoàng. Chư thiên trời đao lợi ở giữa hư không, rải hoa như tuyết rơi để cúng dường Đức Phật. Trong suốt 49 năm Ngài thành đạo và thuyết pháp, Ngài đã đi khắp mọi nơi hóa độ chúng sinh. Ngài đi đến đâu là ánh đạo vàng bừng tỏa huy hoàng. Ở đâu có ánh đạo vàng tỏa sáng thì ở đó tà giáo ngoại đạo lùi xa dần, tan biến như không. Với ý nghĩa nhân văn cao đẹp của đạo Phật, ngày nay Việt Nam đã lấy đạo Phật làm quốc giáo, là kim chỉ nam trong mọi hoạt động của mọi chúng sinh.
Và Việt Nam chúng ta có 3 vị tổ thiền đóng góp rất lớn vào dòng Phật học này, đó là nhà sư Vũ Khắc Minh, Vũ Khắc Trường, tu tại chùa Đậu. Người thứ hai, Từ Đạo Hạnh, tu tại chùa Thầy Quốc Oai. Và vị thứ ba, đó là Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Do vậy ta có bài hồi hướng kính mừng Phật đạo xong rồi, nguyện đem công đức vào đời chúng con. Chúng con nhất quyết lòng son, quyết tu thanh tịnh, không còn trầm luân. Phật dạy chúng con chỉ dừng, tâm con thanh tịnh, luân hồi dừng ngay. Hôm nay lại tiểu linh đài, kính xin Đức Phật nhận ngay lời này. Chúng con kính nguyện tại đây, luân hồi sinh tử, dứt dây buộc ràng. Đời con đã hết gian nan, cũng nhờ Đức Phật chỉ đạo thiền tông. Tâm con hiện đã rạch không, chúng con một lòng thực hiện thiền tông. Dù cho thế giới hoại không, hư không có hoại, lòng con vẫn bền. Nhớ Phật, con đã đứng lên, luân hồi sinh tử vượt lên được rồi. Đời con đại phúc Phật ơi, hôm nay sinh tử dứt rồi với con. A Di Đà Phật, thân kim sắc, tướng tốt quang minh tự trang nghiêm, bạch hào uyển chuyển ngũ tu di, cá mục trực thanh tứ đại hải. Quang trung hóa Phật vô số ức, hóa Bồ Tát chúng diệt vô biên. 48 đại nguyện cứu độ chúng sinh, 9 phẩm sen vàng lên giải thoát. Quy y mạng lễ, cúi xin Đức từ bi tiếp độ. Nguyện sinh Tây phương tịnh độ trung, 9 phẩm hoa sen là cha mẹ. Hoa nở thấy Phật chứng vô sinh, bất thoái Bồ Tát là bạn nữ. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Xin cảm ơn các bạn đã xem. Các bạn nhấn đăng ký để ủng hộ kênh và nhận được những video mới nhất tiếp theo. Xin cảm ơn.